Xin chào tất cả các bạn, mình tên là Nguyễn Hồng Phương Anh. Hôm nay mình sẽ chỉ cho các bạn cách gấp một chiếc máy bay nha. Thì những nguyên liệu chúng ta cần là một tờ giấy A4, đầu tiên chúng ta sẽ gấp từ phần này cho nó sát như thế này nhé, rất nghiêng nhọn góc luôn. Và ở dưới đây mình cũng sẽ gấp nhọn góc luôn đó. Rồi, ok. Bây giờ mình sẽ gấp đôi tờ giấy lại nhé. Mở nó ra. Và bây giờ mình sẽ để từ phần ngoài này và gấp nó vào giữa. Như thế này nhé. Và bên này cũng vậy luôn. Bên ngoài này mình sẽ gấp nó vào giữa. Rồi, bây giờ ở phần đầu này mình sẽ gấp nó xuống dưới đây. Các bạn canh nhé, các bạn canh cho nó bự một chút thì gấp xuống. Rồi, bây giờ mình sẽ mở nó ra. Dùng tờ giấy từ ngoài này gấp nó ra cho nó vừa sát ở phần đếp này nhé. Và bên này cũng vậy. Và bây giờ mình sẽ gấp cái này xuống lại nhé. Rồi, tiếp theo, bây giờ ở phần này mình sẽ gấp nó xuống dưới. Đây, mình sẽ gấp nó xuống dưới như thế này. Rồi, bây giờ mình sẽ gấp đôi tờ giấy lại. Đó.
Và bây giờ mình sẽ bẻ cái cánh nó xuống dưới đây nha. Và đằng sau này cũng vậy. Mình cũng sẽ gấp nó xuống. Đó, vậy là sao? Cảm ơn các bạn đã xem video của mình. Đừng quên like, share và subscribe trên kênh PA Channel. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video sau.